Con gái Quyền Linh bị soi ra mắt nhà bạn trai, bà Linh nói đúng một câu. Mạng xã hội đang rần rần trước hình ảnh được cho là lọ lem ái nữ nhà MC Quyền Linh xuất hiện tình tứ bên một thiếu gia tại Tây Ninh. Dù góc chụp phía sau khá mờ nhưng vóc dáng mảnh mai và mái tóc dài đặc trưng khiến dân tình khẳng định chắc nịch đây chính là nàng thơ Thảo Linh. Thậm chí nhiều người còn đồn đoán cô nàng đang về ra mắt nhà bạn trai. Ngay lập tức, những chia sẻ về quan điểm chọn con rể của nghệ sĩ Quyền Linh bị đào lại và gây bão. Khác với sự khắt khe thường thấy của các ông bố, nam MC khẳng định không bao giờ cấm cản chuyện yêu đương của con cái. Ông cho rằng yêu ai là quyền cá nhân của con, miễn là con thấy hạnh phúc. Quyền Linh còn nhắn nhủ cực kỳ tâm lý: hồi xưa ba yêu mẹ con cũng chẳng có gì trong tay đâu, nên không phải ngại gì hết. Tuy nhiên, ông bố quốc dân vẫn đặt ra một nguyên tắc vàng: các con phải đủ tuổi, trưởng thành và quan trọng nhất là phải học giỏi để tự lo được cho bản thân trước khi công khai tình cảm. Hiện tại, dù người trong cuộc vẫn chưa lên tiếng xác nhận về danh tính chàng trai trong ảnh, nhưng sự tự lập và thành tích học tập khủng của lọ lem chính là kim bài giúp cô nhận được sự tin tưởng tuyệt đối từ phía gia đình.